chức năng đầu tiên của vùng dưới đồi là chức năng về nội tiết. Các em chưa học module nội tiết hả? Chúng ta sẽ lặp lại, nó sẽ liên quan đến nội tiết rất lớn. Vùng dưới đồi nó tiết ra các hormone, mà các hormone đó nó có khả năng kiểm soát, tức là nó có khả năng kích thích hoặc ức chế ở đâu. Cái gì đó là rất quan trọng. Nó có khả năng, tức là nó kiểm soát tiếng yên, đúng không? Và tiếng yên sẽ kiểm soát gì? Các cái tuyến khác, các tuyến nội tiết, có thể là gọi là ngoại vi cũng được. Ví dụ như ở đây là trên trung ương, đúng không? Đúng rồi, thần kinh trung ương. Ở thần kinh trung ương cũng có một cái đồi tiếng yên, rồi các cái tuyến không, ở đây ví dụ như là tuyến giáp, đó, tuyến thượng thận, tuyến sinh dục, đó, tuyến tự giáp. Những cái tuyến đó là tuyến nội tiết, nhưng mà ở ngoại vi. Còn vùng dưới đồi sẽ sản xuất ra hormone kiểm soát tiếng yên bằng cách nó sản xuất ra hormone kích thích tiếng yên, hoặc nó sản xuất ra hormone ức chế tiếng yên. Vậy nó điều hòa hoạt động của tiếng yên. Rồi tiếng yên sẽ điều hòa hoạt động một số tuyến nội tiết khác, như vậy đó, tuyến giáp, tuyến giáp, đó, tuyến thượng thận, đó, tuyến sinh dục. Lấy ví dụ là đối với vùng dưới đồi hoạt động nội tiết của nó là như vậy, cho nên nếu người ta mới gọi nó là trục đồi tuyến yên, tuyến nội tiết, đó là một cái trục và nó liên quan với nhau rất chặt chẽ, không? Nó đi theo chiều kích thích và nó đi theo chiều kiểm soát ngược lại. Em lấy ví dụ một môn mà nó kiểm soát tiếng yên. Hormone gì cho
ra cái đầu ha. Hệ thần kinh gì? Hệ thần kinh đúng không? Rồi có thần kinh gì? Thần kinh trung ương, gồm có não và vị gai trong sống đúng không? Thần kinh ngoại vi, thần kinh ngoại vi. Thần kinh ngoại vi thì có thần kinh gì? Cảm giác, cảm giác. Thần kinh gì? Vận động. Rồi vận động thì có các vận động tự ý bản thể đó, vận động tự ý qua thần kinh, qua cơ xương không? Cơ vân là cơ xương, cơ bám xương cơ vân và là cơ tự ý. Các cái cơ mà không bám xương gần như là không tự ý, mình kiểm soát không có được đó. Nó sẽ được kiểm soát theo một hệ riêng đó. Hoạt động điều hòa. Còn đây là hệ thần kinh vận động, thần kinh bản thể là gồm có các cái vận động tự ý thông qua cơ xương. Còn đây hệ thần kinh gì? Tự động, gồm có cơ quan và các cái và cơ trơn. Hệ thần kinh vận động người ta sẽ có hệ thần kinh gì? Giao cảm và khó giao cảm. Này nằm ở khúc nào? Đây nằm ở khúc nào? Ở đây đúng không? Mình sẽ vùng dưới độ, vùng dưới độ nha, đồi thị, tương quan của đồi thị và vùng dưới đồi rất nhỏ thôi, rất nhiều chức năng. Như vậy ta sẽ thấy đây là đồi thị đó. Đồi thị ở dưới đồi hypothalamus và các cái phân khu của nó nhỏ của nó thực hiện các chức năng. Mình sẽ cho nó từ từ. Nhưng mà nhìn lên trên đây mình sẽ thấy gì? Rất nhiều hết. Mình đi từ đây qua đây, bắt đầu ra trước rồi. Mình nhìn mình thấy gì? Đầu tiên là gì? Nhân dorsal là lưng phía sau, medial là ở giữa, nhân lưng giữa, nó gần ở phía sau, gần ở giữa. Ta gọi tên theo thì nó có gì? Kích thích gì? Tiêu hóa, kích thích tiêu hóa. Kích thích tiêu hóa tự nhiên đây nó có vấn đề là ăn uống. Còn đây là gì? Phía sau vùng hạ đồi, phía sau phần lưng thì sẽ có là thực ra nó có liên quan đến giao cảm. Nó có một cô giao cảm, một số giao cảm ở vùng dưới đồi. Nếu kích thích vô đây sẽ tăng huyết áp, tăng huyết áp đó là huyết áp tăng. Giãn gì? Đồng tử đó, con hư ha. Với lại là gì? Rung, đó là giao cảm. Đó là các cái xu hướng của cái giao cảm. Nếu mà rung như vậy thì mình sẽ liên quan đến chuyện mà nó được điều hòa bởi trung tâm điều hòa thân nhiệt. Đó, mình học trung tâm điều hòa thân nhiệt chưa? Thân nhiệt chưa? Như vậy thì chưa. Như vậy thì trung tâm điều hòa thân nhiệt nó điều hòa cơ thể mình, đó, nó điều hòa thân nhiệt. Như vậy thì khi mà nó gần như vậy nó sẽ kích thích giao cảm đây. Cường giao cảm xuống là sự rung cơ thông qua thần kinh vận động nữa. Nó làm rung cơ để làm gì? Rung cơ để làm gì? Rung cơ là một hoạt động co cơ không tự ý, nó không phải còn run, phải run cơ. Hoạt động co cơ không tự ý trong điều hòa thân nhiệt. Thân nhiệt nó cảm nhận được ở vùng dưới đồi,
sau đó nó liên lạc với lại giao cảm và cái vận động, nó truyền xuống dưới làm tăng cường hoạt động cơ, sự co cơ. Để làm gì? Để làm gì? Trả lời con, để làm gì đó? Tăng nhiệt độ để làm sinh nhiệt, để làm sinh nhiệt và tăng nhiệt độ lên để cho mình không bị lạnh. Cho nên em thấy khi em hồi nhỏ tắm mưa, đúng không? Có khi vẫn bị bệnh do nhiễm lạnh, thân nhiệt, thần kinh trung ương nó cảm nhận nhiệt độ bên ngoài cơ thể mình xuống thấp, như vậy nó sẽ không được, nó điều hòa rất chặt như này, nó phải đưa thân nhiệt lên, đúng không? Bằng cách đó là nhanh nhất, cách thần kinh là nhanh nhất, đúng không? Thần kinh là phản xạ rất nhanh, đúng không? Đó, cho nên nó cũng thông qua. Như vậy thì khu vực này mình sẽ thấy là khu vực của giao cảm. Đây ha, thì phọt phi giải phẫu gọi là gì? Mình không nhớ. Quanh cái vùng nhân nó có cái từ dịch viêm giải phẫu là phọt phi reverse rồi. Không nhớ. Thì nó sẽ làm gì? Kích thích vô đó mình sẽ đói, cũng gia tăng đó. Rồi rash là gì? Là gì? Rash sẽ trở nên tăng, gọi là kích thích, có thể hung dữ, rash là liên quan. Như vậy vùng dưới đồi cộng với lại hệ lipid nó vẫn kiểm soát cái hành vi của mình, nó thông qua đó nó kiểm soát hành vi của mình đối với lại hưởng phạt, không nên giữ sợ hãi đó. Rồi nếu mà mình ở nhân đây mình sẽ thấy là này nhân bụng giữa mình sẽ hài lòng, phải không? Rồi kiểm soát đầu tiên đó. Còn đây phải vú phản xạ gì? Cái tiền cho có. Còn đây là kiểm soát nội tiết. Các cái vùng này nó sẽ kiểm soát vị khát và đói. Đây mình lướt qua lát mình sẽ nói chi tiết từng nội dung quan trọng. Còn ở phía trước, cái này là nhân cạnh gì? Nó sẽ giải phóng gì? Oxytocin. Nó sẽ bảo tồn nước. Tức là giữ nước đó, giữ nước, nó sẽ giữ nước. Còn ở nhân giữa mà trước thị reoptic mình sẽ có gì? Co, bàng quang, gia tăng nhịp tim, rồi nó quên giảm nhịp tim, giảm huyết áp ha. Thì phía trước đó là khu này nó liên quan đến gì? Máu giao cảm. Như vậy thì ở vùng cái đồi nó cũng có trung khu, các trung khu đó nó kiểm soát được giao cảm, có giao cảm mà liên quan rất nhiều đến mạch, đến tim. Còn ở phía sau của vùng trước thị, ở khu vực là trước cái trước của hypothalamus thì nó điều hòa rất nhiệt, sweating, đổ mồ hôi, painting là gì? Painting không có từ điển thấy cái chữ gì? Còn ức chế hydrotrophy đây thông qua cái kéo thần kinh trị bắt chế thị khu vực
nó không. Đây là giải phóng vasopressin. Vasopressin là gì? Hả? Một ADH. Vasopressin là ADH. Rồi, mình sẽ nói từng cái một nha. Cái quan trọng nhất là nói đến nội tiết cái đã kiểm soát nội tiết. Đây là các hormone của vùng giữa đồi. Tuy nhiên ở phía trên là mình sẽ thấy là hypothalamus đó, hypothalamus đó. Các hormone của vùng giữa đồi và tuy nhiên đây vùng giữa đồi mình sẽ thấy rằng là người ta nói liberin là có nghĩa là giải phóng, phóng thích không? Liberation là sự giải phóng, sự phóng thích. Nếu mà có chữ mình thấy chữ IH, chữ I có nghĩa là inhibiting là gì? Ức chế. Hoặc là IF là inhibiting factor là yếu tố ức chế. Còn nếu mà mình thấy chữ RH thì đó là releasing là giải phóng, tạo kích thích để sản xuất và giải phóng hormone. Như vậy mình sẽ thấy là ví dụ như hormone của vùng dưới đồi corticoliberin là cái hormone này nó có tác dụng của nó để làm giải phóng cuối cùng là cortico, không? Sản xuất và giải phóng cortisol đó. Như vậy tên của nó là corticotropin releasing hormone. Như vậy là vùng dưới đồi sẽ sản xuất ra hormone mà nó sẽ lên đích của nó cuối cùng sẽ là giải phóng cortisol đó. Sẽ là của vùng dưới đồi. Chữ R là releasing đó, giải phóng. Thì chữ I là ức chế. Gonadoliberin thì gonado nghĩa là gì? Và sinh dục. Hormone này nó sẽ hướng sinh dục, hướng đến cuối cùng nó sẽ đến tuyến sinh dục, không tác động chứ không phải đến cuối cùng, nó tác động cuối cùng đến sinh dục và giải phóng hormone sinh dục. Thì gonadotropin releasing hormone viết tắt nha. Còn prolactin này là prolactin prolactin thì có IH hoặc là kích thích hoặc ức chế, nó là như vậy. Còn đây thyrolebirin em học rồi, đây là cái hormone mà cuối cùng giải phóng cái hormone của tuyến giáp thì là thyrotropin releasing hormone hoặc là thyrotropin releasing factors. Đấy, như vậy thì vùng dưới đồi có nhiệm vụ rất quan trọng trong việc kiểm soát các hormone của tuyến yên, các tuyến khác. Rối loạn vùng giữa đồi này mà khu vực nội tiết nó sẽ gây rối loạn các hoạt động của tuyến yên, sự rối loạn hoạt động của các tuyến nội tiết ngoại vi, sau này người mình sẽ xáo trộn hết và rối loạn chức năng, gây tình trạng bệnh lý. Và nội tiết thì nó sẽ tương tác rất nhiều với các tế bào và các cơ quan khác nhau. Trên rối loạn nội tiết không chỉ rối loạn một cái khu vực đó thôi, và nó tác động lên rất nhiều tế bào, nó làm cơ thể mình rối loạn rất nhiều. Ví dụ như là môn tuyến giáp nên học nó sẽ liên quan đến hoạt động chuyển hóa tế bào, nó cũng liên quan đến hoạt động chuyển hóa của protein và lipid, nên mà dùng nó là sẽ rối loạn rất nhiều đến chuyển hóa tế bào, các rối loạn chức năng khác đó. Không chỉ đơn thuần là một loại tế bào, nó tương tác rất nhiều. Cho nên ở tuyến yên thì trước tuyến yên em cũng đã học qua rồi, là thì trước tuyến yên và thì sau. Thì trước đây là thì trước tuyến yên, thì
trước tuyến yên thì nó có các hormone này. Là đây là thùy sau thì có oxytocin, và thùy sau chỉ có hai cái thôi, oxytocin và ADH thôi, vasopressin thôi, vasopressin ADH. Thì thùy sau chỉ là một thùy dự trữ thôi, đúng không? Hai cái hormone này được sản xuất ra ở vùng dưới đồi, như nãy mình coi hình nãy là nó được sản xuất ra vùng dưới đồi, và dự trữ hậu yên nó sẽ được phóng thích khi có yếu tố kích thích đến thì nó sẽ được phóng thích ra. Còn tuyến yên trước là tuyến nội tiết, đâu tuyến yên, tuyến nội tiết, và nó sản xuất ra các hormone. Ví dụ đây ta gọi là đây là thùy trước của tuyến yên, tức là các tuyến nội tiết nó sẽ sản xuất ra. Ví dụ như là ở đây, ở trên đây CRH, thì ở dưới đây là ACTH, là corticotropin, rồi ACTH xuống gì đến tuyến ngoại vi, đúng không? Tuyến ngoại vi tiết ra cortisol. Cho nên ở vùng dưới đồi tuyến yên, tuyến nội tiết đó là một trục, ta gọi là trục hạ đồi, tuyến yên, tuyến nội tiết, và nó rất chặt chẽ. Trục này mà rối loạn là coi như mình CRH hả? ACTH hả? Rồi gì nữa? Cortisol hả? Đây là gì? Vùng dưới đồi không? Đây là gì? Tuyến yên. Đây là tuyến gì? Tuyến thượng thận ha. Tuyến thượng thận. Như vậy cơ thể mình nó sẽ kiểm soát như vậy. Ví dụ như vùng dưới đồi, đây như vùng dưới đồi nó sẽ sản xuất ra CRH. CRH là yếu tố kích thích, nó sẽ xuống gì? Nó sẽ đến tuyến yên, nó kích thích tuyến yên, đúng rồi, tuyến yên, tuyến yên sản xuất ra ACTH. ACH theo dòng máu xuống đến tuyến thượng thận và tác động lên tuyến thượng thận, sản xuất ra gì? Cortisol. Trên ta gọi nó là trục, nó là vậy. Nó mà gãy một, nó mà trục chặt một khâu là mình sẽ bị trục chặt rối loạn về nồng độ các hormone. Hormone thì nó sẽ tác động theo cơ quan đích. Tế bào nào có receptor đặc hiệu với nó sẽ tác động lên, còn không tác động đến các tế bào không có receptor đặc hiệu. Nó sẽ kiểm soát theo trục. Còn có cơ chế điều hòa hormone nữa là cơ chế gì? Cơ chế gì? Liên quan đến sự điều hòa hormone. Cái gì rất quan trọng, đúng rồi, feedback ngược, âm tính, ta gọi là negative feedback control, kiểm soát điều hòa ngược, âm tính. Âm tính có nghĩa là sao? Có điều hòa ngược dương tính không? Có. Âm tính nghĩa là sao? Đúng rồi, nó sẽ giảm bớt, làm giảm bớt. Điều hòa ngược âm tính có nghĩa là làm giảm bớt yếu tố kích thích ở trước đó, trên đó hoặc trước. Cortisol trong cơ thể mình tăng lên nhiều thì nó sẽ ức chế tuyến yên sản xuất ra ACTH, và nó ức chế vùng dưới đồi sản xuất ACTH. Đây gọi là cơ chế feedback ngược, âm tính. Như vậy thông qua hai cái, một là kích thích dương tính, hai là negative feedback, thì nó sẽ điều hòa các hormone trong cơ thể cân bằng. Rối loạn mấy cái này nó sẽ gây đến thay đổi nồng độ hormone, và thay đổi nồng độ hormone sẽ thay đổi hoạt động của các cái tuyến, rồi cơ quan đích nó sẽ thay đổi và rất nguy hiểm. Như vậy thì vùng giữa đồi liên quan rất nhiều đến cái nội tiết là như vậy. Nó kiểm soát tuyến yên, và kiểm soát tuyến yên có nghĩa là kiểm soát các tuyến khác.
trong cơ thể mình các tuyến hầu hết là đi theo kiểu này, hầu hết là phải theo kiểu này, nó gọi là trục và cái cực. Có những tuyến nội tiết nó sẽ không theo kiểu này. Ví dụ này, có tuyến nội tiết nào mà không theo kiểu này không? Thì không theo kiểu này, không nghĩ hai cái cơ chế đó. Cảm giác rồi, có đúng không? Cái gì nữa? Cái gì nữa? Tuyến tụy, tuyến cảm giác, tuyến tụy, đúng không? Đúng không? Đúng không? Dục, tuyến tùng. Thầy đang hỏi cái gì? Thầy đang hỏi cái gì? Tuyến nào mà có khả năng không bị kiểm soát theo hai cơ chế này, đúng không? Đúng không? Rồi tóm lại là các em nói là tuyến gì? Cảm giác, tuyến tụy, tuyến tung. Đấy, có nghe tiếng nữa là tiếng sinh dục, đúng không? Cái nào đúng, cái nào sai? Sinh dục có bị kiểm soát theo kiểu này không? Có, nãy chữ GNRH đó, gonado, không? Coping releasing hormone đó. Tuyến sinh dục cũng bị theo kiểu này, vẫn kiểm soát theo cơ chế này. Đó. Còn tuyến cận giác, đúng không? Đúng không? Nó là parathyroid hormone, là PTH. PTH có vai trò gì bên cái này để bên nội tiết? Đúng không? Mình chỉ nói những gì liên quan đến ngủ rồi và có liên quan không? Tuyến cận giác đúng không? Đúng. Tuyến cận giác được điều hòa theo cơ chế gì? Canxi, nồng độ canxi, nồng độ canxi máu, cho nên nó được điều hòa bởi nồng độ của chất, đúng không? Nếu nó thấp nó sẽ làm lên, nếu cao nó ít đi thì sẽ là calcitonin của tuyến giáp và PTH nó sẽ điều hòa nồng độ canxi máu, đúng không? Còn tuyến gì? Tuyến tụy có đúng không? Bạn nói có đúng không? Bạn nói có đúng không? Đúng. Tại sao? Cái này nó phụ thuộc vô glucose. Có. Đúng. Nó phụ thuộc vô nồng độ gì? Glucose máu, đúng không? Như vậy thì ta sẽ có tuyến ở đây mình không nhìn thấy cái chữ nào có insulin cả. Liên quan đến cả. Và nếu mình ăn vào nồng độ glucose tăng lên là nó không thích insulin ra, đúng không? Làm cho nồng độ glucose được sử dụng vô tế bào rồi được dự trữ làm được để cho nó giữ cân bằng nồng độ glucose. Còn nếu mà glucose xuống thấp thì nó sẽ sản xuất ra khác glucagon, không? Nó sẽ làm như vậy thì cũng có tuyến sẽ được điều hòa theo nồng độ chất. Mình học mình thấy rõ ràng và đa số các tuyến vẫn theo kiểu này nha. Cái kia là nó làm rất nhanh, đúng không? Làm rất nhanh, cái nồng độ của glucose mà vào là tụy nó sẽ làm rất nhanh, rất nhạy thôi. Nồng độ glucose vào đó là vùng dưới đồi liên quan đến nội tiết. Còn bản chất của các chất này nó chức năng gì, tác động sao, liên quan đến lý gì là nó sẽ nằm trong module nội tiết. Về chức năng thứ hai của nó làm gì? Giờ mình qua đến cái khát. Uống nước học chưa? Học rồi.
module tiết niệu đã nói rồi đúng không? Trung tâm khác ở vùng dưới đồi sẽ nếu bị kích thích nó sẽ kiểm soát lượng nước vào bằng cách uống, đúng không? Mà trung tâm khác bị kích thích khi áp suất thẩm thấu máu tăng và hoặc giảm thể tích máu, nó sẽ kích trung tâm khác để mình uống vào. Như vậy thì đây có trung tâm, cho nên mấy bài khác nó đã giải quyết hết mấy cái này rồi. Như vậy thì đó là trung tâm khác mình sẽ uống vào. Đương nhiên mình uống vào một lượng nước không cần đủ như lượng nước đã tính toán để cân bằng áp suất máu, đúng không? Vì sao? Vì lượng nước tiểu cũng được, lượng nước mà tác thu trở lại nó cũng được tác thu, không? Nó sẽ tăng lượng tác thu làm giảm lượng xuất ra khỏi nước tiểu. Cho nên mình uống vào lượng nước có thể không cần nhiều như là tính toán theo toán học để mà nó đưa cái áp suất thấu cho mình được, vì có cơ chế tái thu ở ống thận, nó giúp cho lượng nước giữ lại được nhiều, không? Rồi mình sẽ kiểm soát tăng huyết áp rồi. Còn giận dữ, sợ hãi, hài lòng và nó cũng liên quan đến vùng dưới đồi và vùng đồi thị hệ liền, là nó có những cái khu đó, khu mà sợ hãi, hài lòng. Nếu mình kích thích khu hài lòng thì và cảm thấy gì dễ chịu, thoải mái, thích thú, không? Nếu kích thích vào khu sợ hãi nó sẽ bị kích thích sợ hãi, còn nó sợ mà nó không dám làm việc khác, nên nó có một trung khu như vậy. Cái trung khu đó nó kiểm soát hành vi cơ thể mình, nó kiểm soát hành vi mình. Đương nhiên là hành vi cơ thể mình nó sẽ liên quan đến môi trường, được giáo dục và hệ xã hội, đúng không? Thì nó liên quan đó, nhưng bản thân nguyên pháp của nó vẫn có thể kiểm soát. Tại vì trong môi trường sống nó sẽ có những tình huống sợ, nó liên quan đến chuyện thưởng phạt đó. Nếu mình làm gì đó hoặc là kích thích vào trung tâm phạt, nó sẽ sợ hãi và nó không làm tiếp cái hành vi đó. Ví dụ như là người ta lấy con khỉ, người ta phải đưa cái điện cực vào trong não, nó ta sẽ kích thích cái vùng đó. Một cái bàn nhánh ví dụ màu đỏ là vô vùng hài lòng chẳng hạn, một cái màu xanh là vô vùng hài lòng, màu đỏ là vùng sợ hãi, đúng không? Nó mà nhấn cái màu đỏ một phát là cái thứ hai nó không bao giờ nhấn nữa, sẽ không nhấn. Nếu mà nhấn vào cái màu xanh tích vùng hài lòng là nó quay, cho nên là trong vùng dưới đồi như vậy nó vẫn có trung khu kiểm soát sự hài lòng và sự sợ hãi của cơ thể mình. Và nó cũng có trung khu ăn nữa, cái thích trung khu ăn ngon đó, là mình ăn cảm thấy ngon, thích thú, khoái chí. Nên người nào mà bị cái thích đó là ăn hoài, đến khi nào tăng cân quá thì thôi, còn ăn nữa không? Nữa thì tiếp tục không hề sợ hãi khi tăng cân đó. Cho nên thấy là trước kia đó người ta có một số thuốc tác động lên thần kinh trung ương về kiểm soát ăn.
ngày xưa các thuốc giảm cân có rất nhiều loại. Có loại là nó tác động lên trung ương, tác động lên các hormone, nó sẽ kích thích là nó sẽ giảm ăn, và uống thuốc nó vô rồi người ta cũng không ăn nữa, không thích, cây chát ăn, chỉ ăn một ít thôi, ăn ít thôi cho có, họ không thèm, và sau giảm cân rất nhanh, rất nhanh, và rất hiệu quả. Tại vì thật sự ra tăng cân với giảm cân chẳng qua là cân bằng năng lượng mình đem vô với mình tiêu sao đi thôi. Nếu mình đưa vào nhiều, mình tiêu vào ít thì nó sẽ tăng cân. Nếu mình đưa vào ít, mình xài nhiều, mình sẽ bị giảm cân. Đó là sự cân bằng của năng lượng thôi, đúng không? Nhưng mà cái thuốc này nó sẽ tác động lên trung ương làm giảm, làm người đó cảm thấy không thích ăn. Thì sau chừng vài ngày rồi, tuần 2 tuần của tôi là họ giảm cân rất nhanh. Tuy nhiên em thấy là ở khu vực này nó cũng có liên quan rất nhiều đến, các khu khác. Ví dụ như thấy là giao cảm rất gần nha, giờ nó cũng tác động lên các chất dẫn xuất của neurotransmitter, nó cũng sẽ làm gì người đó dễ bị rối loạn huyết áp. Và sau một thời gian ta cho lưu hành thuốc đó, mấy cái thuốc tân dược mà tác dụng đó, ta cấm hết rồi, vì nó gây rối loạn các cái điều hòa hoạt động của hệ cái trung ương và gây huyết áp. Cho nên là các thuốc đó giờ là nó bị cấm, và sau thời gian lưu hành thì mình sẽ thấy rất rõ ở khu vực này. Tại vì nó không chỉ tác động lên một vùng này, nó đâu có chọn lọc kiểu gì, có thể nó gây xáo trộn các vùng khác lên cạnh đó, nó làm rối loạn đó. Rồi nó liên quan đến áp suất thẩm thấu, liên quan đến nước, bảo tồn nước tức là liên quan đến ADH, không uống và ADH. ADH là vasopressin nữa. ADH mà ở nồng độ cao, tiết ra nhiều quá thì nó là chất gây con mạch, cho nên ta gọi nó là vasopressin. Còn đây cũng có vùng, em thấy vùng rung cơ, và đây là vùng đổ mồ hôi đó. Như vậy thì hai vùng này nó sẽ kiểm soát gì? Đương nhiên đây là sự sợ hãi, nó cũng sẽ có liên quan đến mồ hôi một ít, nhưng đây cũng đây là vùng điều hòa thân nhiệt nhé. Điều hòa thân nhiệt, trung tâm điều hòa thân nhiệt ở vùng dưới đồi, nó sẽ kiểm soát thân nhiệt của cơ thể. Hôm qua em thấy hai cái là đổ mồ hôi và rung cơ, đổ mồ hôi và rung cơ. Như vậy thì mình thấy là thân nhiệt của mình là được giữ hạn định rất chặt, rất hẹp, trong một cái phạm vi rất hẹp, có vài độ thôi. Nếu mà người ta sốt lên đến 40-41 độ thì người ta sẽ lơ mơ, mê sảng và không còn tỉnh táo nữa, đúng rồi. Đó. Lên cao nữa, vài một hai người ta sẽ tử vong. Trên cái đo thân nhiệt số nó có 42 thôi, đúng không? Nó đâu có cho cao hơn nữa. Còn phía dưới là đến 35 rồi, xuống đến 35 rồi, người mình hết hoạt động luôn. Như vậy nó điều hòa thân nhiệt bằng các cách như sau. Không? Thân nhiệt là một sự cân bằng nhiệt, là nhiệt độ cơ thể. Đó là do sự cân bằng giữa sự sinh nhiệt và sự thải nhiệt của cơ thể mình. Sự sinh nhiệt và thải nhiệt của cơ thể mình cũng là một hoạt động tiêu hao năng lượng rất lớn, không có đơn giản đâu. Tiêu hao năng lượng rất lớn. Thì lấy ví dụ, khi mà lên một cái vùng nào đó nhiệt độ thấp chút, em sẽ cần nhiều năng lượng hơn, ăn được nhiều để nó hoạt động
nó điều năng lượng của mình làm trong hoạt động điều nghiệp là rất cao đó. Còn khi mà mấy em ở cái môi trường nhiệt độ hơi cao một chút thì mấy em sẽ thấy là mấy em cũng sẽ tốn rất nhiều năng lượng trong chuyện đó. Như vậy sự thân nhiệt là sự cân bằng giữa sinh nhiệt và thải nhiệt đó. Như vậy sinh nhiệt trong cơ thể mình là do các nguồn nào? Thân nhiệt là do sự cân bằng giữa sinh nhiệt và thải nhiệt. Như vậy sinh nhiệt là do các yếu tố nào, cơ chế nào? Thứ nhất là chuyển hóa tế bào, sinh nhiệt chuyển hóa tế bào. Thứ hai là sự co cơ hoặc là rung cơ. Một là chuyển hóa tế bào, hai co cơ, rung cơ. Đó là sự sinh nhiệt. Đó. Thì thấy ví dụ như chuyển hóa tế bào là nó gây sinh nhiệt rất mạnh, đó. Mấy em sau này mấy em học đôi một tiết em sẽ đi, em mốt em đi phần tiết em sẽ thấy những người bị rối loạn chức năng tuyến giáp, đó. Họ bị cường giáp tức là hoạt động chức năng tuyến giáp nó tăng. Cường giáp cũng nghĩa là hoạt động chức năng tuyến giáp tăng, tức là hormone giáp nó sẽ tăng. Hormone giáp tăng thì nó đưa ra ngoại vi, nó sẽ tác động nhiều hơn, nó gây tất cả các tế bào nó tăng chuyển hóa. Mà hãy tăng chuyển hóa là nó sẽ cần năng lượng, nó chuyển hóa thì nó sẽ sinh nhiệt năng. Chuyển hóa tế bào là nó sẽ sinh ra gì? Nước, CO2, nhiệt năng. Nhiệt năng nó không thể dự trữ được, nhiệt năng là không thể dự trữ được, sinh ra nhiệt năng thì thân nhiệt của người đó nó sẽ cao hơn trung bình của mình. Nó không phải là sốt nữa, nhưng mà nó ở mức trung bình rất cao. Người đó cũng cảm thấy hơi nóng bức, người đó cảm thấy nóng bức rứt. Nóng không phải là nóng là do nhiệt chứ không phải là do, nhưng mà đương nhiên do nóng do nhiệt làm con người nó cũng bị bức rứt, cáu phẫn. Và người đó gầy hay là mập? Gầy. Tại sao? Năng lượng nó bị đốt cháy vô cái chuyện đó hết. Ngồi nghỉ nó cũng tăng hơn bình thường, nó tăng lên trên 25% so với bình thường, thì người ta gọi là tăng chuyển hóa. Mà tăng 25 trên 25%. Bây giờ người ta không đo chuyển hóa cơ bản nữa, ngày xưa. Vậy trên người đó là sẽ gầy, và do chuyển hóa tăng cho nên là nó sẽ cần gì? Nhiều năng lượng và cần oxy đến để nó chuyển hóa, cho nên là nhịp tim cũng sẽ tăng. Huyết áp cũng xu hướng tăng. Ngồi nghỉ như vậy nhịp tim cũng 90%, đúng không? Hồi hộp, bức rứt, nhịp tim tăng, gầy sức, hoạt động tăng, coi là nó rung, nó gây rung nhẹ đầu chỉ trên người đó. Còn ai mà ngồi như vậy mà bị tim tăng, gầy ốm, bứt rứt, như vậy thì tay run, chắc không sai. Như vậy thì còn cơ chế thứ hai như nãy mình nói là sự co cơ hoặc là rung cơ. Sự co cơ là tăng sinh nhiệt rất mạnh nha. Mình biết 100 kcal của cơ thể mình bỏ ra trong hoạt động thể chất á, thì chỉ có 25 kcal là cho hoạt động cơ mặt, còn 75 kcal thải ra là dưới dạng nhiệt năng. Cho nên mình chỉ cần hoạt động cơ học thể chất là thân nhiệt mình sẽ tăng.
vậy thì mình hoạt động đâu có hiệu quả mấy so với lại chỉ có 1/5 năng lượng được hoạt động với sự co cơ học thôi, còn 2/3, 3/4 là cái năng lượng nó được thải ra dưới dạng nhiệt năng, trên cơ thể mình sẽ tăng nhiệt rất cao nếu có sự hoạt động về cơ học. Cho nên rung cơ là một trạng thái co cơ không tự ý của cơ thể. Nếu ở môi trường nhiệt độ lạnh, thân nhiệt ngoại vi nó giảm thì nó sẽ hoạt động đó làm cho phục hồi lại, nâng cái nhiệt độ cơ thể lên và làm giảm cái sự hạ nhiệt. Đó là điều hòa hoạt động về trung tâm điều hòa thân nhiệt, Body Temperature Regulation Center, trung tâm điều hòa thân nhiệt của cơ thể ở vùng dưới đồi. Nó rất nhạy đối với việc ngoại vi của mình. Như vậy thì trung tâm điều hòa thân nhiệt nó cảm ứng nhiệt độ cơ thể mình bằng cách nào? Em trung tâm điều hòa thân nhiệt cơ thể mình nó cảm ứng được nhiệt độ cơ thể mình bằng cách nào? Bằng cách nào? Trung tâm điều hòa thân nhiệt cơ thể mình có nhiệt độ cơ thể mình bằng cách nào? Bằng cách nào? Trung tâm điều hòa thân nhiệt nó nằm ở vùng dưới đồi. Ở đó có một mạng lưới mạch máu mau mạch rất phong phú. Nó sẽ kiểm soát nhiệt độ cơ thể mình bằng cách nào? Một là nhiệt độ của máu. Thứ hai là nhiệt độ của các cái thể thụ cảm ở ngoại vi, nó sẽ truyền theo dây điện dẫn lên. Nhiệt độ của nó là hai cơ chế đó, nó sẽ giúp cho trung tâm điều hòa thân nhiệt nó cảm nhận được nhiệt độ của cơ thể mình và nó sẽ điều chỉnh. Như vậy cơ thể nói tóm tắt nữa là cơ thể mình nó thải nhiệt bằng cách nào? Cơ thể mình thải nhiệt bằng cách một là truyền nhiệt. Truyền nhiệt thì sẽ có 3 cách. Một là truyền nhiệt trực tiếp, hai là truyền nhiệt bức xạ, ba là truyền nhiệt đối lưu. Cơ chế thứ hai trong sự truyền nhiệt là gì? Bốc hơi nước. Bây giờ mình nói sự truyền nhiệt trước. Cơ chế truyền nhiệt của cơ thể, cơ chế thải nhiệt bằng phương thức truyền nhiệt của cơ thể là bằng cách nào? Trực tiếp. Trực tiếp có nghĩa là nhiệt từ vật nóng sẽ truyền sang vật lạnh và hai vật tiếp xúc trực tiếp nhau. Đương nhiên đó, vật nóng nó truyền vật lạnh là đương nhiên không ngược lại được. Hai vật tiếp xúc trực tiếp nhau. Người ta luôn luôn lấy ví dụ là một người ngồi trong một phòng cách nhiệt, họ không mặc đồ trong sách trái tranh là ngồi như vậy thì nhiệt được truyền như thế nào? Đó là tự nhiên nhất. Còn nếu mình mặc đồ là nó bị thay đổi cái cách truyền nhiệt chứ, đúng không? Bây giờ ta nói về mặt cơ bản thì truyền nhiệt trực tiếp là nó truyền đi đâu? Truyền qua cái ghế, đúng không? Rất ít, chỉ có vài phần trăm thôi, 3%. Còn truyền nhiệt thứ hai là truyền nhiệt bằng cách bức xạ. Bức xạ có nghĩa là nhiệt cũng được truyền từ vật nóng sang vật lạnh, sang vật nguội hơn tức là vật lạnh, vật nóng sang vật lạnh dưới dạng sóng nhiệt. Đó là một sóng điện tử và hai vật không cần tiếp xúc trực tiếp nhau. Như vậy một vật nóng hơn nó sẽ phát ra những sóng nhiệt và cái vật lạnh hơn sẽ nhận sóng nhiệt đó. Như vậy thì khi thời tiết mát thì người mình sẽ thải nhiệt bằng phương thức truyền nhiệt rất tốt, đúng không? Có sự chênh lệch nhiệt độ lớn. Nhưng khi nhiệt độ cơ thể, nhiệt độ ngoại vi mà bằng nhiệt độ cơ thể, tức là bằng nhiệt độ ngoại vi của cơ thể mình, là phương thức truyền nhiệt là gì? Zero, không cách nào được cả, đúng không? Để nó bằng nhau rồi. Nếu mà nhiệt độ môi trường mà cao hơn nhiệt độ cơ thể mình, ngược lại
mình phải nhận nhiệt từ các cái vật thể xung quanh. Mình chỉ còn một phương thức truyền nhiệt thôi, đó là gì? Bốc hơi nước, tức là đổ mồ hôi. Cho nên lúc đó là đổ mồ hôi rất nhiều, không ngừng nghỉ. Mình nhìn vậy thôi nhưng mà luôn liên tục đó nha. Lúc đó, bởi vậy lúc đó mình mới thấy người mình nó lúc nào cũng gì? Rít là vậy. Tại lúc nào nó cũng khó chịu lắm, không? Cho nên là mấy người mà ở xứ lạnh á, có những người tùy người, ví dụ thầy quen có nhiều người ta nói là có nhiều người họ không thích lạnh, mặc dù họ sinh ra đó nhưng mà họ thích ấm áp mà. Họ nói họ thích sống ở vực nóng này. Thì họ thích thôi, nhưng mà họ thích thôi, chứ họ thích đi chơi ngắn hạn với cả năm chắc họ. Có nhiều người họ sống quen, họ rất thích, họ không thích lạnh, và số đó hơi ít thôi. Còn có những người họ qua đây chơi mình hỏi họ sao phải không, họ nói cái gì cũng được hết, đúng, cảnh đẹp, tại họ nó màu xanh họ ít lắm, không nắng, đồ ăn cũng lạ ngon, chơi nhiều, nhưng có chuyện thôi hỏi sao người ta lúc nào cũng rít ngon người ta, nhưng xứ lạnh qua nó đâu có quen, lúc nào nó cũng đổ mồ hôi, nó khó chịu rồi, cái đó con chịu nói cái gì cũng được hết. Như vậy thì trước khi qua cái phương thức thải nhiệt bằng đổ mồ hôi thì mình nói cái truyền nhiệt thứ ba là truyền nhiệt theo kiểu đối lưu. Truyền nhiệt theo kiểu đối lưu tức là truyền nhiệt qua không khí ấy. Vì các phân tử khí nó bao quanh mình và nó nhận nhiệt trực tiếp từ cơ thể mình, nó nóng hơn, đúng không? Nếu mà nhiệt độ nó một ít hơn, gió thổi bay đi cái lớp phân tử khí khác đến, cho nên là sự di chuyển của luồng khí nó tự là đối lưu, mình gọi là truyền nhiệt đối lưu. Thì đối lưu là truyền nhiệt qua không khí nha. Nó sẽ hệ số của nó sẽ tăng hay giảm tùy theo có gió hay không có gió, đúng không? Như vậy có 3 phương thức. Như vậy mình có 3 phương thức truyền nhiệt là truyền nhiệt trực tiếp, truyền nhiệt bằng bức xạ nhiệt và truyền nhiệt đối lưu. Phương thức thải nhiệt thứ hai là bốc hơi nước, tức là đổ mồ hôi. Bốc hơi nước người ta thấy là cứ 1 lít nước ở bề mặt, 1 lít nước ở bề mặt khi bốc hơi đi nó sẽ lấy đi một lượng nhiệt năng là 580 kilocalorie. 580 kilocalorie. Cho nên khi mà hơi nước ở bề mặt bốc hơi đi thì nhiệt độ cơ thể ở bề mặt mình nó sẽ sao? Mất đi và nó giảm xuống, thì nhiệt độ bên trong nó truyền ra tiếp và nó tức mất nhiệt thì nhiệt độ mình nó sẽ giảm xuống. Nhưng nhiệt độ hỏi mấy em cái nhiệt độ ở ngoại vi á, tức là ngoài da mình là khoảng bao nhiêu? Nhiệt độ ngoại vi mình là khoảng bao nhiêu độ? Nhiệt độ ngoại vi mình là khoảng bao nhiêu? Bao nhiêu? Nói đi. Bao nhiêu? Nhiệt độ 37 độ là nhiệt độ ở đâu? Nhiệt độ ở trung tâm, nhiệt độ ở các cơ quan trong cơ thể. Ví dụ nhiệt độ ở lồng ngực, ở khoang bụng, ở trong đầu là mới là 37 độ. Và nó luôn luôn được khẳng định là 37 độ. Dù cho nhiệt độ bên ngoài là rất lạnh hoặc bên ngoài rất nóng thì nhiệt độ trung tâm buộc luôn 37 độ. Vì nếu nó lệch khỏi cái đó là coi như bị rối loạn rất lớn, rất khó, không? Còn nhiệt độ thay đổi là nhiệt độ ngoại vi của cơ thể mình. Ví dụ như nhiệt độ ngoại vi mình khi chúng lạnh là nhiệt độ ngoại vi cơ thể mình nó sẽ thấp nhất. Khi mà trời nóng, ví dụ bên Ấn Độ, mình không tưởng tượng sao khi bên Ấn Độ người ta nói người ta 50 độ đến 52 độ thì coi như là bị thở, đúng không? Thở không nổi, cho nên là chết quá nhiều. Mấy người già yếu, già lớn tuổi yếu, chết đến
gần 2.000 người đúng không? Mùa hè vừa rồi bên Ấn Độ nhiệt độ môi trường 50 độ, không biết 50 độ mà khu đó mà không có máy lạnh còn chắc chết, đúng không? Suy sụp rất nhiều. Nhiệt độ ngoại vi của mình trung bình là nó khoảng, ví dụ nhiệt độ ngoại vi ở thân người mình cái ở trên đầu nó cao hơn nhiệt độ ngoại vi ở trên tay, nó cũng phải đến 36 độ, 36 độ. Còn nhiệt độ mà ở bàn tay, ở bàn chân là nhiệt độ thấp, đúng không? Nhất là nhiệt độ thấp nhất có thể mình là ở chân, đây rất thấp, nó cũng khoảng 32 độ tùy theo nhiệt độ môi trường. Còn nhiệt độ mà còn bốc hơi nước là vậy, cho nên mình phải thấy là hai phương thức thải nhiệt là truyền nhiệt và bốc hơi nước đó, nó sẽ tỷ lệ của nó là tùy thuộc theo nhiệt độ môi trường nhé. Nếu nhiệt độ môi trường mà cao thì phương thức truyền nhiệt nó sẽ giảm dần, và nếu nhiệt độ môi trường mà lên đến 37 độ coi như là nó ngang với mình là nó bằng zero, và mình chỉ còn có một cách thôi là đổ mồ hôi liên tục để cho hơi nước nó bốc hơi đi và nhiệt độ nó giảm xuống. Đó. Rồi. Mình nghỉ chút nha em. Thì đến khoảng 9 giờ 20 xong.